Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Trong số các quốc gia trên thế giới, Ấn Độ luôn có sức hấp dẫn, tò mò với nhiều người bởi nền văn hóa đa dạng và mang màu sắc tâm linh huyền bí. Đến với vùng đất này, bạn sẽ không ngừng ngạc nhiên vì những sự độc lạ không nơi nào có. Vùng đất có những con người đặc biệt không ăn không uống nhưng vẫn sống vui vẻ, giơ tay hàng chục năm trời mà không biết mỏi. Thậm chí đây là nơi mà người dân sẵn sàng chi tiền để vào tù. Còn điều gì độc lạ mà bạn bè quốc tế còn chưa biết tới? Hãy cùng Thế giới hôm nay tìm hiểu về 10 điều độc lạ tại Ấn Độ khiến thế giới phải sốc nhé. 10. Bharati. Nếu thử thách giơ cánh tay lên cao và giữ yên, bạn sẽ chịu đựng được bao lâu? Chia sẻ cho mọi người biết nhé. Trong Ấn Độ giáo, Shiva là một trong những vị thần tối cao, được người dân tôn thờ. Và để tỏ lòng kính trọng, cũng như hiến dâng cuộc đời mình cho vị thần ấy, người đàn ông tên Ama Brahati đã quyết định sẽ giơ tay lên và không bao giờ hạ xuống. Hành động của ông cũng đại diện cho việc chống lại các cuộc chiến tranh và ủng hộ hòa bình thế giới. Bắt đầu từ năm 1973, Bharati đến nay đã giơ tay ròng rã suốt 50 năm. Thời gian đầu, cánh tay ông mỏi như và đầy đau đớn. Sau hơn 2 năm, những cơn đau dần biến mất. Tuy nhiên, hành động này khiến tay của ông ngày càng co rút và teo cơ dần. Cánh tay cũng không còn cảm giác. Và người ta khuyến cáo rằng ông không nên hạ tay xuống nữa, vì rất có thể sẽ tổn thương dây thần kinh cánh tay vĩnh viễn. Câu chuyện về Bharati đã truyền cảm hứng cho rất nhiều người, và họ cũng thử giơ tay như ông, nhưng không ai có thể vượt qua được thử thách. 9. Nắm tay. Bình thường, hành động nắm tay ở nơi công cộng thường chỉ được nhìn thấy ở những cặp đôi hay những hội chị em bạn thân. Việc hai anh bạn thân nắm tay nhau trên phố rất hiếm gặp. Thế nhưng điều này lại khá phổ biến và bình thường với người dân Ấn Độ. Hình ảnh những người đàn ông từ nhỏ đến lớn, già đến trẻ nắm tay nhau và một nét truyền thống văn hóa đặc biệt. Đây là dấu hiệu của sự tin tưởng, là một hình thức để thể hiện tình cảm, tình bạn và tình anh em. Đặc biệt, với người Ấn, hành động nắm tay không liên quan gì đến xu hướng tính dục của một người. Do đó đừng cho rằng họ nắm tay là có tình cảm đặc biệt với nhau. Cẩn thận không thì tới công chuyện đấy. 8. Lái mô tô kiểu Ấn Độ. Nếu du lịch vào khoảng thời gian tháng 1, đừng bỏ qua buổi biểu diễn trong lễ kỷ niệm Ngày Cộng hòa của Ấn Độ. Bên cạnh các hoạt động được diễn ra, đặc sắc nhất phải kể đến là màn mở đầu của buổi lễ. Đoàn duyệt binh với một loạt các mô tô trải dài trên quảng trường là điểm thu hút chính. Họ như hóa thân thành những diễn viên xiếc, biểu diễn những màn xếp hình khi đi xe máy tuyệt đỉnh. Một đội hình xe có khoảng 5 đến 8 người biểu diễn. 7. Chống nóng xe ô tô kiểu Ấn Độ. Tại Ấn Độ, xe lam vẫn là một trong những phương tiện công cộng phổ biến. Tuy nhiên, dưới cái nắng 45 độ, đủ để chảy cả nửa đường, thì ngồi xe lam di chuyển dường như không phải là sự lựa chọn hoàn hảo. Để làm mát, cũng như thu hút thêm nhiều du khách, người đàn ông tên Mahendra Kumar đã trồng hẳn khu vườn nhỏ trên nóc xe của mình, với hơn 20 loài cây, bụi cỏ và hoa mà anh mua và tìm được. Để cố định vườn cây, Kumar đã trải một tấm chiếu lên nóc xe, sau đó thêm một cái bao tải rồi đổ đất lên và gieo hạt. May mắn thay, nhờ chăm sóc tốt, được tưới nước 2 lần một ngày, những loài cây trên nóc xe phát triển rất tốt, từ đó trở thành một máy điều hòa không khí tự nhiên. Hình ảnh vườn hoa di động này đã giúp những hành khách của Kumar cảm thấy rất vui, thậm chí họ còn sẵn sàng chi thêm tiền cho anh để đi trên chiếc xe độc lạ này. 6. Tiệm tóc Ấn Độ. Trong những video trước, mình đã giới thiệu về cắt tóc độc lạ bằng lửa của Ấn Độ. Đây là một trong những kiểu cắt tóc thử thách lòng gan dạ. Tuy nhiên, người Ấn còn có thứ khác hay ho hơn, chính là phương thức lấy giấy tai. Thay vì sử dụng dụng cụ và bóng ngoáy, thì họ lại sử dụng bình xịt và xịt thẳng nước vào tai của khách để rửa. Những người thợ sẽ dùng tay để chặn dòng nước chảy, đồng thời dây để rửa bên trong tai. Sau đó cho khách nghiêng đầu và vỗ nhẹ cho nước ra ngoài hết. Cuối cùng dùng khăn lau là đã xong phần làm sạch tai theo kiểu Ấn Độ. Không chỉ vậy, trong hầu hết các tiệm cắt tóc của Ấn, họ đều có dịch vụ massage. Thông thường sẽ là massage đầu và tay, và những người thực hiện sẽ là nhân viên nam, chứ không phải nữ như Việt Nam hay nhiều nước khác. Người thợ cắt tóc được cho là sẽ thức dậy mỗi sáng để ngồi thiền, nhằm hấp thu tinh hoa đất trời. Sau đó truyền lại vào khách khi massage, nhằm loại bỏ lo âu mệt mỏi.
Không chỉ vậy, trong lúc làm, cả khách và thợ cũng có những động tác nhằm kết hợp năng lượng vũ trụ, xua đuổi tà khí trong người. Năm, người phụ nữ không ăn. Nhu cầu của con người là phải ăn và uống mới có đủ dinh dưỡng cho cơ thể. Tuy nhiên, bà Saraswati Bai ở Ấn Độ đã không ăn gì trong suốt 60 năm. Mỗi ngày chỉ uống nước lọc hay trà. Điều kỳ lạ này đã bắt đầu từ khi bà Bai sinh đứa con đầu lòng. Kể từ đó, bà ăn gì cũng bị nôn tháo, khiến bà dần từ bỏ chuyện ăn uống hàng ngày. Dù đã đi nhiều bệnh viện, nhưng vẫn không tìm ra được nguyên nhân. Mặc dù vậy, bà Bai vẫn khỏe mạnh, thậm chí sinh thêm 4 người con và ra đồng làm việc. Khi câu chuyện về người phụ nữ không ăn được lan truyền, không ít người tỏ vẻ không tin, nhưng những người hàng xóm xung quanh đều sẵn sàng làm chứng cho điều kỳ lạ này. 4. Thích rắn. Nếu du lịch Ấn Độ mà thấy trẻ em cầm trong tay con rắn lớn thì bạn cũng đừng quá lo nhé, vì nó chỉ là thú cưng của những đứa trẻ này thôi. Trong khi rắn luôn là nỗi khiếp sợ của nhiều người, đặc biệt là loài rắn hổ mang với nọc độc cực mạnh. Thấy nó chỉ chạy mất dép, thì đây lại là loài vật linh thiêng của Ấn Độ, được người dân lập đền thờ và cúng kiến. Thậm chí là họ có cả một lễ hội tôn thờ rắn, Nag Panchami. Đây cũng là dịp mà mọi người sẽ được tận mắt nhìn thấy, tiếp xúc với số lượng rắn nhiều nhất ở Ấn Độ. Mọi người sẽ mang theo những con rắn lớn đi diễu hành quanh lễ hội. Sau đó sẽ đổ sữa lên đầu nó như lời cầu nguyện sức khỏe đến thần rắn. Chính vì sự linh thiêng đó, rất nhiều gia đình ở Ấn Độ có nuôi rắn hổ trong nhà. Những đứa trẻ cũng xem loài vật nguy hiểm này như một người bạn, chơi đùa không chỉ một mà cùng rất nhiều con rắn lớn không hề sợ hãi. 3. Trả tiền để được ở tù. Bạn có bao giờ có cảm giác muốn chi tiền để vào tù hay chưa? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé. Tại Ấn Độ, nhà tù trung tâm Sagareddy đã bị bỏ hoang trong nhiều năm. Sau khi được chuyển đổi thành một bảo tàng, Sở Nhà tù quận Telangana đã đề ra một phương án hút khách cực kỳ táo bạo. Chính là ra mắt dịch vụ trải nghiệm cuộc sống tù nhân cho du khách tới tham quan. Với giá vé chưa tới 200.000 tiền Việt, bạn sẽ có 24 tiếng đứng sau song sắt. Ngay khi bắt đầu, người tham gia sẽ buộc phải giao lại toàn bộ tài sản cá nhân cho người quản lý. Sau đó nhận bộ đồ tù cùng một vài đồ dùng cá nhân và đi đến phòng giam. Quản giáo sẽ đánh thức tù nhân vào lúc 5 giờ sáng, ăn uống và làm việc cải tạo như một tù nhân đích thực cho đến hết ngày. 2. Đi tàu. Mặc dù có mạng lưới đường sắt lớn, nhưng không ít các ga tàu ở Ấn Độ luôn trong tình trạng chật kín người. Nếu giờ cao điểm ở Nhật hay nhiều nước khác, người bảo vệ phải nhồi nhét hành khách để đóng cửa, thì tại Ấn Độ, cánh cửa đó khỏi còn phải đóng luôn. Vì lượng người đi quá lớn, người lên tàu chen chúc đến nỗi ép người đang xuống quay ngược vào trong. Các toa tàu luôn trong tình trạng quá tải, thậm chí nếu không vào được bên trong, những người còn lại sẵn sàng bám víu vào thân tàu để di chuyển. Thậm chí họ còn chẳng ngần ngại leo lên tới nắp toa tàu để ngồi. Trong khi nhiều người cảm thấy cách di chuyển này quá nguy hiểm, thì nó lại là một hình ảnh rất bình thường với người dân Ấn Độ. 1. Trò chơi Carom. Carom là một trò chơi phổ biến ở Ấn Độ. Nó được xem như một kiểu chơi bida bằng tay. Trò sử dụng các quả bóng tròn phẳng như quân cờ để chơi. Trên bàn sẽ có 9 quân bóng màu trắng, 9 quân bóng màu đen và một quân bóng màu. Sau khi sắp xếp bóng ở giữa bàn, người chơi sẽ búng một quả bóng gọi là striker, đưa những quân còn lại vào 4 lỗ ở góc bàn. Ai đưa hết bóng trắng hoặc bóng đen, sau cùng là quân màu vào lỗ trước, thì đó là người chiến thắng. Điều này khá tương đồng với cách chơi bida lỗ truyền thống. Hiện nay, Carom King là một trong những bậc thầy về trò chơi này ở Ấn Độ. Những màn trình diễn của Carom King luôn thu hút cả trăm triệu view trên YouTube. Nếu muốn trải nghiệm, bạn có thể tìm mua những bàn mô phỏng mini trên các trang thương mại điện tử đấy. Điều độc lạ nào của Ấn Độ khiến bạn ấn tượng nhất? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé! Đừng quên theo dõi kênh để cập nhật những video mới nhất. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại!